Chào mừng quý vị đến với bản tin quốc tế ngày 3 tháng 10 của FBNC với những thông tin nổi bật sau đây. Trung Quốc vừa điều kỷ lục 38 chiến đấu cơ uy hiếp Đài Loan. Hành động của Bắc Kinh không hề đơn giản. Ý đồ thâm sâu là gì? Đáp lại sự dọa nạt, Mỹ tuyên bố quân đội Hoa Kỳ đủ sức đập nát đòn tấn công của Trung Quốc đối với Đài Loan. Trong khi đó, Ấn Độ mong muốn hợp tác thương mại sâu sắc hơn với hòn đảo tự trị. Bên cạnh eo biển Đài Loan, các vùng biển khác trên Thái Bình Dương cũng không ngừng sục sôi. Chuyên gia lo ngại một sự cố tàu ngầm hạt nhân giữa Úc với Trung Quốc có thể châm ngòi cho cuộc chiến toàn diện. Mặt khác, Mỹ kêu gọi Bộ Tứ Kim Cương hợp lực đối phó Trung Quốc dưới thời tân Thủ tướng Nhật Bản. Phi công thủy quân lục chiến Mỹ còn giúp thử nghiệm tiêm kích F-35B trên tàu Izumo của Nhật. Một số tin nóng khác, chuyên gia lo ngại Hàn Quốc, Nhật Bản có thể bất lực trước tên lửa của Triều Tiên. Malaysia đàm phán mua thuốc trị Covid-19 mới phát triển của Hoa Kỳ. Gần một nửa dân số Argentina lâm vào cảnh khốn cùng. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin ngày 3 tháng 10 của FBNC. Chuyên gia Trung Quốc cho rằng việc nước này điều kỷ lục 38 máy bay quân sự áp sát Đài Loan là một hoạt động tập trận thường lệ và đã cho thấy khả năng sẵn sàng chiến đấu của lực lượng quân đội Trung Hoa. Như FBNC đã đưa tin, ngày 1 tháng 10 vừa qua, 38 máy bay quân sự Trung Quốc đã xâm nhập vào vùng nhận diện phòng không ADIZ của Đài Loan. Vụ việc diễn ra trong ngày Bắc Kinh kỷ niệm 72 năm Quốc khánh Trung Quốc và ngay sau khi Đài Loan thông báo sẽ kiện Trung Quốc ra Tổ chức Thương mại Thế giới WTO về vụ đơn phương cấm nhập khẩu trái cây. Theo Hoàn Cầu Thời báo dẫn lời chuyên gia cho hay, hoạt động tập trận với biên đội phi cơ hùng hậu trên đã diễn ra suốt ngày đêm. Nó cho thấy khả năng sẵn sàng chiến đấu và quyết tâm ngày càng cao của quân đội Trung Quốc đối với mục tiêu sáp nhập Đài Loan. Theo cơ quan phòng vệ của hòn đảo, trong hai đợt xâm nhập, ngoài sự tham gia của 28 chiếc cường kích J-16, còn có 4 chiếc Su-30, 2 oanh tạc cơ H-6, một máy bay tác chiến săn ngầm và một máy bay kiểm soát cảnh báo sớm trên không KJ-500. Trước động thái này, hôm 2 tháng 10, Đài Loan đã lên tiếng chỉ trích mạnh mẽ chính quyền Bắc Kinh. Phát biểu với phóng viên, người đứng đầu cơ quan lập pháp Tô Trinh Sưởng nhấn mạnh, Trung Quốc đang cố ý gây hấn quân sự và làm tổn hại đến hòa bình khu vực. Theo chuyên gia quân sự Tống Trung Bình, quân đội Trung Quốc đang gia tăng quy mô các cuộc tập trận gần đảo Đài Loan. Đây là một hoạt động thường lệ và quân đội cần tăng cường triển khai để ngăn chặn nỗ lực độc lập của hòn đảo và sự can thiệp của các thế lực bên ngoài. Hoàn Cầu Thời báo dẫn lời chuyên gia cho hay, ngày 1 tháng 10 là ngày Quốc khánh nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Quân đội Trung Quốc đã thể hiện khả năng của lực lượng này trong việc bảo vệ thống nhất đất nước, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ. Đây là một cách rất thiết thực để kỷ niệm ngày này, chuyên gia Tống Trung Bình kết luận. Thứ trưởng Quốc phòng Mỹ Kathleen Hicks hôm 1 tháng 10 cho biết đất nước của bà đủ khả năng đè bẹp cuộc tấn công tiềm tàng của Trung Quốc đối với Đài Loan. Cụ thể, trong diễn đàn trực tuyến của Trung tâm Chiến lược và Nghiên cứu Quốc tế CSIS, một trong những tổ chức nghiên cứu chính sách quan trọng nhất của xứ sở cờ hòa, bà Hicks đã nhấn mạnh những cam kết của Washington về giúp sức Đài Loan tăng cường năng lực phòng thủ. Thứ trưởng nói, Mỹ hàng ngày đều quan sát kỹ lưỡng tình hình ở eo biển. Bà khẳng định Mỹ có năng lực đáng kể ở khu vực để đè nén một hành động xâm chiếm ở bên kia eo biển. Và dĩ nhiên, chúng ta có quan hệ tốt đẹp với Đài Loan. Chúng ta duy trì những cam kết với Đài Loan từ những năm 1970. Thứ trưởng nói thêm, Mỹ sẽ tiếp tục ủng hộ hòn đảo phát triển khả năng phòng vệ, chống lại sự bành trướng của Bắc Kinh. Điều đó thật sự quan trọng. Nếu người Đài Loan có thể tự bảo vệ chính mình, đây sẽ là yếu tố thay đổi cuộc chơi và khiến Bắc Kinh phải tính toán lại kế sách đe dọa của họ, bà Hicks phát biểu. Nữ thứ trưởng còn nói, Mỹ đang làm việc chặt chẽ với các đồng minh và đối tác, bao gồm Đài Loan, nơi phát triển mạnh mẽ ngành công nghiệp chất bán dẫn và duy trì hệ thống dân chủ tiên tiến. Lãnh đạo cấp cao thứ hai của Lầu Năm Góc nêu quan điểm rằng, bởi Đài Loan đã chứng minh nền dân chủ bền vững của họ, Hoa Kỳ sẽ tiếp tục quan tâm và bảo vệ lợi ích của đôi bên, đảm bảo cho các nền dân chủ ngày càng phát triển thịnh vượng. Ấn Độ, cường quốc hạt nhân châu Á, nền dân chủ có dân số đông nhất thế giới và cũng là thành viên của Bộ Tứ Kim Cương, gần đây đang ra sức thắt chặt quan hệ với Đài Loan. Theo ông Gorangalai Das, Phó Giám đốc Hiệp hội Ấn Độ Đài Bắc chia sẻ, đại dịch COVID-19 vô tình đã giúp quan hệ song phương kết nối sâu sắc và bền chặt hơn. Dù vậy, ông Das bày tỏ, thương mại giữa Ấn Độ với Đài Loan và chiều ngược lại đang dao động ở mức rất thấp, chỉ chiếm chưa tới 1%. Tuy nhiên, con số hiện giờ không đại diện cho khả năng cạnh tranh mạnh mẽ hay vị thế của chúng ta trên toàn cầu. Điều đó đúng với cả ngành công nghiệp chất bán dẫn của Đài Loan và ngành dược phẩm ở Ấn Độ. Hoạt động thương mại song phương ở mức thấp là sự phản ánh của hạn chế về đầu tư và giao dịch giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp B2B.
Đại dịch Covid-19 cũng như ảnh hưởng tương tác của Ấn Độ với Đài Loan theo những cách sâu sắc, ông Das nói. Giải thích rõ hơn, quan chức Ấn Độ cho biết Đài Loan đã khẩn cấp viện trợ trang thiết bị y tế, bao gồm khẩu trang và máy thở cho đất nước Nam Á từ cuối năm ngoái, giúp họ có thêm nguồn lực cần thiết để vượt qua cơn sóng thần đại dịch. Covid-19 cũng thúc đẩy toàn cầu chuyển đổi số nhanh chóng hơn, khuyến khích phát triển phần cứng, phần mềm trong lĩnh vực thông tin và công nghệ viễn thông. Chuyên gia Ấn Độ nhận xét, giới kinh doanh Đài Loan sở hữu năng lực rất mạnh về sản xuất chế tạo, đặc biệt là sản xuất thiết bị viễn thông, và Ấn Độ có thể là thị trường xuất khẩu đầy tiềm năng của hòn đảo. Hai bên cũng đang tăng cường hợp tác phát triển các phương pháp xét nghiệm, điều trị và sản xuất vaccine ngừa Covid-19, theo ông Das nhận xét. Nhà phát triển vaccine United Biomedical của Đài Loan vào hôm 26 tháng 7 cho biết đã được chính phủ Ấn Độ bật đèn xanh để thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3. Hiện công ty đang tuyển dụng 11.000 tình nguyện viên tham gia vào thử nghiệm ở đất nước Nam Á. Ông Das cho rằng chính phủ Ấn Độ đã giới thiệu các chương trình Make in India và Digital India với mục đích chuyển đổi Ấn Độ thành nơi thu hút các công ty chế tạo công nghệ. Ấn Độ cũng có thị trường nội địa khổng lồ, trong khi đó Đài Loan đã chứng minh năng lực ấn tượng trong nhiều ngành công nghiệp, bao gồm điện tử, viễn thông, pin, linh kiện ô tô và dệt may. Ông Das kêu gọi đã đến lúc giới kinh doanh Đài Loan và Ấn Độ tăng cường hợp tác công nghệ sâu rộng và mạnh mẽ hơn trong bối cảnh Mỹ đang dẫn dắt tái thiết lập chuỗi cung ứng toàn cầu. Báo South China Morning Post dẫn lời nhiều chuyên gia cảnh báo, sau khi Úc sở hữu đội tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân đầu tiên, căng thẳng có thể ngày càng leo thang với Trung Quốc trên Biển Đông. Theo Hiệp ước An ninh AUKUS, Úc sẽ trở thành nước thứ nhì trên thế giới sau Anh Quốc được Mỹ giúp phát triển 8 tàu ngầm năng lượng hạt nhân. Nhờ đó, Úc sẽ tăng cường sức mạnh hải quân và rút ngắn khoảng cách chênh lệch với Trung Quốc, thế lực đang sở hữu đội tàu chiến đông đảo nhất thế giới. Trong khi đó, hiện chỉ có 6 quốc gia đang vận hành tàu ngầm năng lượng hạt nhân, được cho là có thể lặn sâu trong thời gian dài hơn và tránh bị kẻ thù phát hiện. Phó giáo sư Wu Zhijiang, chuyên ngành quan hệ quốc tế tại Đại học Nhân dân Trung Quốc bình luận, đội tàu ngầm mới của Úc dĩ nhiên sẽ tăng cường sức mạnh hải quân nước này, nhưng vấn đề không nên chỉ nhìn nhận đơn lẻ như vậy, mà cần phải xét đến liên minh quân sự giữa Úc với Mỹ để cùng đối phó Trung Quốc. Việc Úc có được tàu ngầm hạt nhân chắc chắn sẽ tăng lên nguy cơ xung đột ở chuỗi đảo thứ nhất, bao gồm trên Biển Đông. Tôi e rằng đội tàu ngầm của Úc và Mỹ sẽ đe dọa tàu ngầm Trung Quốc. Liên minh AUKUS có thể đẩy mạnh các hoạt động do thám, từ đó làm tăng khả năng va chạm và bùng nổ xung đột ở khu vực. Nhóm tình báo thuộc Hải quân Mỹ dự kiến rằng, đến năm 2030, Trung Quốc sẽ có 76 tàu ngầm. Mỹ hiện vận hành 68 tàu ngầm và đều chạy bằng năng lượng hạt nhân. Phó giáo sư Wu nhận định, tình hình hiện giờ cũng tương tự như khi Liên minh Mỹ và Anh đối đầu với Liên Xô thời chiến tranh lạnh, nhưng hiện tại với nhiều tàu ngầm hạt nhân hơn và có thêm hệ thống liên minh, Mỹ-Úc sẽ đủ điều kiện để vạch ra những chiến lược hải quân đầy thách thức. Đồng tình với quan điểm trên, chuyên gia quốc phòng Michael Sowbridge từ Viện Chính sách Chiến lược Úc cho rằng, về lâu dài, cán cân quân sự ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương sẽ dịch chuyển, và một khi giao tranh bùng nổ, các nước có rất nhiều thứ để mất, tổn thất trở nên nặng nề hơn. Chuyên gia Sowbridge chỉ ra, Hiệp ước AUKUS giúp tăng cường mạnh mẽ năng lực răn đe quân sự của Mỹ, Anh, Úc ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương và Bắc Kinh không thể không lo ngại. Được biết, AUKUS nêu rõ 3 nước đồng minh sẽ hợp tác trong nhiều lĩnh vực, bao gồm an ninh mạng, trí tuệ nhân tạo, công nghệ lượng tử và các ứng dụng công nghệ dưới đại dương. Trước nay, Úc vốn không muốn chọn phe giữa hai siêu cường Mỹ-Trung, nhưng thái độ của Canberra ngày càng cứng rắn với Bắc Kinh. Căng thẳng tích tụ từ năm ngoái khi Úc kêu gọi điều tra nguồn gốc Covid-19 ở Trung Quốc, để rồi nhận về đòn trừng phạt kinh tế liên hoàn và nghiệt ngã từ cường quốc châu Á. Giờ đây, theo nhiều chuyên gia phân tích, mâu thuẫn có thể nảy sinh giữa các tàu ngầm dưới đáy biển, đe dọa châm ngòi cho những cuộc chiến mới. Mỹ bày tỏ hy vọng hợp tác với Nhật Bản nhằm thúc đẩy hơn nữa nhóm bộ tứ kim cương dưới nhiệm kỳ sắp tới của tân Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida. Theo Kyodo News, Thứ trưởng Quốc phòng Mỹ Kathleen Hicks ngày 1 tháng 10 đã đề cập đến vấn đề này tại sự kiện trực tuyến do một tổ chức cố vấn có trụ sở tại thủ đô Washington chủ trì. Tờ báo còn cho rằng việc này ám chỉ 4 nền dân chủ ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương là Mỹ, Nhật Bản, Ấn Độ và Úc nên cùng hợp lực chống lại sự quyết đoán của Trung Quốc trong khu vực. Phát biểu tại sự kiện, bà Hicks khẳng định Mỹ hiện có một liên minh rất lâu dài và bền chặt với Nhật Bản, đồng thời nêu rõ chúng tôi hoàn toàn thấy trước mối quan hệ rất tích cực, kể cả thông qua nhóm bộ tứ. Ngoài ra, Thứ trưởng Quốc phòng Mỹ cũng xóa bỏ mọi lo ngại có thể nảy sinh từ sự thay đổi về vị trí thủ tướng của Nhật Bản. Bà Hicks nhấn mạnh Washington và Tokyo hoàn toàn quen thuộc với những thay đổi quyền lực bên trong các quy trình dân chủ của cả hai nước chúng tôi. Được biết, Quad hay đối thoại an ninh tứ giác là một cơ chế thành lập vào năm 2004, ban đầu có mục tiêu để phản ứng với động đất và sóng thần ở Ấn Độ Dương. Sau một thời gian gián đoạn, mô hình này được hồi sinh vào năm 2017 và kể từ đó phát triển vượt ra ngoài việc hỗ trợ nhân đạo và cứu trợ thảm họa. Theo Bộ Ngoại giao Mỹ, gần đây nhất, Quad tập trung vào các nỗ lực thúc đẩy một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do, rộng mở và bao trùm.
Dù giới lãnh đạo quát nhấn mạnh nhóm này không nhắm đến bất kỳ nước nào cụ thể, song Bắc Kinh luôn coi đây là bè phái chống Trung Quốc. Bộ Quốc phòng Nhật Bản thông báo Thủy quân lục chiến Mỹ sẽ giúp kiểm tra khả năng triển khai tiêm kích F-35B trên tàu hộ tống Izumo, thực tế có chức năng như tàu sân bay hùng mạnh của xứ sở mặt trời mọc. Chiến hạm này gần đây còn được cải tiến để các tiêm kích có thể cất cánh và hạ cánh thẳng đứng trên tàu. Cuộc thử nghiệm F-35B sẽ diễn ra từ ngày 3 đến ngày 7 tháng 10 ở Thái Bình Dương, ngoài khơi bờ biển Nhật Bản. Trước đó, tàu Izumo hôm 30 tháng 9 đã cập cảng căn cứ Iwakuni của Thủy quân lục chiến Mỹ thuộc tỉnh Yamaguchi, một căn cứ phía tây của nước Nhật, được chọn làm điểm tập kết của 2 phi đội F-35. Giống như Vương quốc Anh, Nhật Bản dự kiến mua hàng trăm tiêm kích tàng hình của hãng quốc phòng Hoa Kỳ Lockheed Martin. Tuy nhiên, không có đủ tiêm kích để tiến hành diễn tập thử nghiệm trên tàu sân bay. Các phi công F-35 của Thủy quân lục chiến Mỹ vốn làm nhiệm vụ trên tàu sân bay Anh HMS Queen Elizabeth và sắp tới cũng sẽ giúp thử nghiệm tiêm kích trên tàu Izumo. Nhật Bản trong 2 năm nữa sẽ nhận được 42 chiếc tiêm kích F-35B theo thỏa thuận vũ khí ký vào năm 2019. Trong lúc chờ đợi, tàu Izumo cũng sẽ trải qua nhiều cải tiến từ nay đến năm 2025. Mặt khác, tàu sân bay Kaga dự kiến hoàn tất toàn bộ việc nâng cấp vào năm sau. Nhật Bản đang đẩy mạnh hiện đại hóa quốc phòng nhằm ứng phó với những mối đe dọa từ Trung Quốc. Hồi cuối tháng 8, Tokyo khiến Bắc Kinh nổi giận khi đề xuất ngân sách quốc phòng kỷ lục cho năm tài khóa 2022. Trong đó, bao gồm khoản tiền để mua thêm tiêm kích tàng hình tiên tiến F-35, các tàu vận tải cỡ nhỏ và cỡ vừa nhằm củng cố an ninh cho các đảo xa bờ phía Tây Nam. Trong đó, bao gồm cả nhóm đảo tranh chấp Senkaku hiện do Nhật Bản kiểm soát mà Trung Quốc cũng tuyên bố chủ quyền và gọi là điếu ngư. Theo giới phân tích, tên lửa siêu thanh mà Triều Tiên tuyên bố đã thử nghiệm hồi tuần qua có khả năng trở thành một trong những vũ khí chính xác và nhanh nhất thế giới, thậm chí có thể được gắn đầu đạn hạt nhân, theo đài CNN cho hay. Mặc dù hiện vẫn chưa rõ các thông số kỹ thuật của tên lửa siêu thanh Hwasong 8 mà Triều Tiên phóng, thế nhưng về mặt lý thuyết, tên lửa siêu thanh có thể bay nhanh gấp 20 lần tốc độ âm thanh, tương đương hơn 6.200 km/h theo CNA. Không chỉ ưu việt về tốc độ, tên lửa siêu thanh còn có khả năng cơ động trong lúc bay, giúp chúng khó bị theo dõi và đánh chặn hơn nhiều so với các loại tên lửa thông thường. Nhờ tốc độ cực cao, tên lửa có thể bay tới mục tiêu rất nhanh, khiến đối phương có ít thời gian phản ứng, không kịp triển khai lực lượng đánh chặn hoặc sơ tán. Do đó, các nhà phân tích cho rằng, nếu Triều Tiên thực sự sở hữu tên lửa siêu thanh, cán cân quyền lực ở khu vực sẽ bị thay đổi ít nhiều, tạo ra mối đe dọa quân sự đáng kể cho Mỹ và đồng minh. Cụ thể, ông Lionel Felton, phó giáo sư Đại học Western, Thụy Sĩ cho biết, nếu Triều Tiên thực sự sở hữu tên lửa siêu thanh, thì các hệ thống phòng thủ tên lửa hiện tại của Hàn Quốc và Nhật Bản gần như sẽ bất lực. Còn theo cựu quan chức Bộ Quốc phòng Mỹ Drew Thompson nhận định, nếu nó được tích hợp đầu đạn hạt nhân, tên lửa siêu thanh sẽ là một yếu tố thay đổi cuộc chơi. Tuy nhiên, ông Thompson nhấn mạnh, có được nó và muốn có nó là hai chuyện hoàn toàn khác nhau. Vừa qua, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA khẳng định phát triển vũ khí chiến lược là một trong 5 nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu trong kế hoạch 5 năm của quốc phòng nước này. Bàn luận về điều này, Ankit Panda, một chuyên gia về chính sách hạt nhân cho biết trên Twitter rằng việc Triều Tiên sử dụng một thuật ngữ chiến lược là muốn ngụ ý về khả năng mang đầu đạn hạt nhân. Trong khi đó, theo một số chuyên gia khác, mặc dù Triều Tiên đã thử nghiệm 6 thiết bị hạt nhân và được cho là có nhiều đầu đạn, thế nhưng không có gì chắc chắn Bình Nhưỡng đã có thể tích hợp đầu đạn lên tên lửa. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh kêu gọi Mỹ thể hiện sự chân thành và đưa ra kế hoạch thực tế, thay vì cứ hô hào những khẩu hiệu sáo rỗng về vấn đề Triều Tiên, tờ Hoàn Cầu Thời báo ngày 30 tháng 9 đưa tin. Cụ thể, khi được yêu cầu bình luận về tình hình ở bán đảo Triều Tiên, bà Hoa Xuân Oánh tuyên bố, trong hoàn cảnh hiện tại, chìa khóa để phá vỡ bế tắc trên bán đảo Triều Tiên và tái khởi động đối thoại là việc các nước phải xem xét nghiêm túc mối quan tâm chính đáng của Bình Nhưỡng. Theo bà, Hoa Kỳ không nên sa đà vào những khẩu hiệu sáo rỗng kêu gọi đối thoại, mà nên thể hiện sự chân thành và đưa ra một đề xuất đối thoại thực tế hơn. Bà Hoa nhấn mạnh, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cần kích hoạt càng sớm càng tốt các điều khoản có thể đảo ngược liên quan đến Triều Tiên. Ngoài ra, cũng cần điều chỉnh các biện pháp trừng phạt hiện có, đặc biệt những quy định liên quan đến nhân đạo và sinh kế của quốc gia Đông Á này. Điều này sẽ giúp tái khởi động đối thoại và duy trì hòa bình ổn định trên bán đảo Triều Tiên. Tờ Hoàn Cầu trích dẫn tuyên bố của phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết, cuối cùng bà Hoa khẳng định Trung Quốc luôn ủng hộ hai miền Triều Tiên cải thiện quan hệ, thúc đẩy hòa giải và hợp tác thông qua đối thoại và tham vấn. Vừa qua, nhân kỷ niệm 72 năm ngày thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã gửi thông điệp chúc mừng tới Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Trong đó, ông nhấn mạnh cam kết ủng hộ Trung Quốc chống lại các thế lực thù địch phương Tây.
Sự ủng hộ đối với Trung Quốc diễn ra 2 ngày sau khi ông Kim chỉ trích Mỹ có chính sách thù địch với Bình Nhưỡng, khiến các mối quan hệ quốc tế bị suy yếu lòng tin nghiêm trọng. Theo các nhà quan sát, việc Triều Tiên chọn liên kết chặt chẽ với Trung Quốc là quyết định sai lầm vì không một quốc gia nào thân thiết với Trung Quốc có thể phát triển và thịnh vượng được. Con đường của Triều Tiên nên hướng về người anh em Hàn Quốc và mở rộng cánh cửa với các quốc gia tiên tiến khác như Nhật Bản, Úc, Mỹ hay Singapore. Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte hôm nay 2 tháng 10 cho biết ông sẽ rút lui khỏi chính trường. Quyết định bất ngờ này đã tiếp sức cho những đồn đoán rằng ông đang dọn đường cho con gái Duterte Cabello tranh cử tổng thống. Hôm nay, tôi thông báo sẽ rời khỏi chính trường, hãng Reuters dẫn lời ông Duterte phát biểu. Trước đó, ông Duterte từng được cho là sẽ tranh cử chức phó tổng thống trong cuộc bầu cử năm 2022. Ông không thể tái ứng cử chức vụ cao nhất do theo hiến pháp Philippines, một tổng thống chỉ được phục vụ một nhiệm kỳ duy nhất kéo dài 6 năm. Theo Reuters, Tổng thống Duterte đã đưa ra quyết định bất ngờ trên sau khi đi cùng cựu trợ lý lâu năm, thượng nghị sĩ Bongo, nộp đơn ứng cử vào vị trí phó tổng thống tại một trung tâm của Ủy ban bầu cử. Quyết định này đã tiếp sức cho những đồn đoán rằng Tổng thống Duterte đang dọn đường cho con gái Duterte Cabello kế nhiệm ông. Hôm tháng 9 vừa qua, Duterte Cabello cho biết cô sẽ không tranh cử vị trí chức vụ cao hơn vì cha con cô đã thống nhất chỉ nên có một người nhà Duterte tham gia cuộc bầu cử năm 2022. Do vậy, quyết định rút lui khỏi chính trường của Tổng thống Duterte được cho là sẽ mở đường cho con gái ông tranh cử chức tổng thống. Được biết, ngày 7 tháng 10 sẽ là thời hạn cuối cùng để các ứng cử viên tổng thống Philippines đăng ký ứng cử. Tuy vậy, việc rút khỏi danh sách và tìm người thay thế vẫn được cho phép cho đến ngày 15 tháng 10. Malaysia đang đàm phán mua thuốc kháng virus điều trị COVID-19 của hãng dược phẩm khổng lồ Merck có trụ sở tại Mỹ. Cụ thể, Bộ trưởng Y tế Malaysia Khairy Jamaluddin Dang-Street cho biết, ông đã bắt đầu thảo luận mua loại thuốc mới phát triển của Mỹ. Khi chuyển sang giai đoạn chung sống với Covid, chúng ta cần bổ sung vào kho vũ khí của mình những phương pháp điều trị mới và hiệu quả với Covid-19 bên cạnh vaccine phòng ngừa. Theo Bộ trưởng Jamaluddin viết trên Twitter. Trước đó, Reuters đưa tin thuốc của Merck có thể giúp giảm 50% nguy cơ nhập viện và tử vong do Covid-19. Hãng dược và đối tác Ridgeback dự kiến sẽ sớm nộp hồ sơ xin cấp phép sử dụng khẩn cấp ở Mỹ, sau đó xin cấp phép trên toàn cầu. Tập đoàn Merck và đối tác khẳng định thuốc kháng virus của họ có thể giảm 50% nguy cơ nhập viện và tử vong đối với bệnh nhân chưa tiêm vaccine biểu hiện triệu chứng từ nhẹ đến trung bình. Cụ thể, trong 3 thử nghiệm lâm sàng với 775 tình nguyện viên tham gia, 8 bệnh nhân dùng giả dược đã tử vong trong 29 ngày, nhưng không có người tham gia nào tử vong sau khi uống thuốc kháng virus Molnupiravir. Nếu được Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ FDA chấp thuận, thuốc Molnupiravir của Merck sẽ là thuốc uống kháng virus đầu tiên được phê duyệt sử dụng khẩn cấp trong điều trị COVID-19. Các phương pháp điều trị hiện giờ như thuốc Remdesivir, dạng tiêm truyền của hãng Gilead Sciences và thuốc corticoid nhìn chung chỉ được dùng cho các bệnh nhân đã nhập viện. Mỹ đã đồng ý mua 1,7 triệu liệu trình Molnupiravir. Quan chức y tế Nhà Trắng cho biết chính phủ có thể thúc đẩy thương vụ mới nếu loại thuốc được FDA cấp phép. Hãng Merck dự kiến có thể cung cấp 10 triệu liệu trình từ nay đến cuối năm 2021. Hàng trăm triệu người Trung Quốc dự kiến sẽ di chuyển trong tuần lễ vàng mừng Quốc khánh Trung Quốc, bắt đầu từ hôm thứ Sáu ngày 1 tháng 10. Việc di chuyển nội địa dự kiến vẫn ở mức cao từ thứ Sáu tuần này đến thứ Năm tuần sau, dù du khách Trung Quốc hạn chế xuất cảnh giữa thời điểm dịch bệnh. Theo các website đặt chỗ, 650 triệu người Trung Quốc có thể di chuyển trong tuần lễ vàng, đạt mức 80% so với năm 2019, thời điểm chưa bùng phát đại dịch COVID-19. Hôm thứ Sáu, dòng người đã lũ lượt xếp hàng ở ga tàu hỏa tại thủ đô Bắc Kinh để di chuyển đến các địa điểm du lịch nổi tiếng hoặc trở về quê nhà. Trong khi đó, công viên Universal Bắc Kinh vừa mở cửa hôm 20 tháng 9, cũng đang đón lượng khách trẻ trung và các gia đình tăng vọt vào dịp lễ. Vé vào cổng gần như đã bán sạch, theo một đại diện công viên giải trí nói với đài NHK. Theo Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cập nhật đến ngày 30 tháng 9, nước này đã triển khai tiêm thần tốc 2,21 tỷ liều vaccine ngừa COVID-19, với khoảng 900 triệu người đã tiêm phòng đầy đủ. Đám đông đã biểu tình ở thủ đô Washington vào hôm 1 tháng 10, kêu gọi chính phủ Mỹ và các nước khác gây áp lực mạnh mẽ hơn đối với Trung Quốc về những cáo buộc diệt chủng người Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương. Cụ thể, nhóm đấu tranh vì nhân quyền người Duy Ngô Nhĩ đã tổ chức cuộc biểu tình với khoảng 200 cá nhân tham gia. Một phụ nữ cho biết cô từng bị giam giữ ở Tân Cương khoảng 10 tháng và phụ nữ nhóm thiểu số Hồi giáo bị ép không thể sinh nở. Cô kêu gọi cộng đồng quốc tế hành động mạnh mẽ hơn trước Trung Quốc. Hiện chính quyền Tổng thống Joe Biden đã áp đặt nhiều biện pháp trừng phạt với các quan chức khu tự trị Tân Cương. Quốc hội Mỹ cũng quyết tâm đưa ra điều luật mới nhằm ngăn cản Mỹ phân phối hàng hóa được sản xuất từ các lao động bị cưỡng ép ở Tân Cương. Ở Argentina,
cứ 10 người thì có tới 4 người sống dưới mức nghèo khổ. Theo Reuters, tỷ lệ này ngày càng tăng cao do đại dịch hoành hành và làm trầm trọng hơn tình trạng suy thoái kinh tế vốn đã kéo dài 3 năm nay ở quốc gia Nam Mỹ. Eduardo, 40 tuổi, đang sống cùng vợ và 2 đứa con trong một ngôi nhà nhỏ ở ngoại ô thủ đô. Anh và vợ đang cố gắng bươn chải từng ngày để kiếm tiền nuôi sống gia đình. Không nhà tắm, không nước sinh hoạt và không có ga để nấu ăn. Gia đình bấy nhiêu người đều dựa vào đồng lương còm cõi của hai vợ chồng và một ít tiền trợ cấp của nhà nước. Tổng đâu đó 39.000 peso, tương đương khoảng 4,4 triệu đồng một tháng. Con số này còn thua cả mức thu nhập 67.000 peso mà một gia đình được coi là hộ nghèo ở Argentina có thể kiếm được. Theo Reuters, khi rảnh rỗi, Eduardo thường dạy bóng đá cho trẻ em các hộ gia đình khó khăn để chúng không quên khát khao theo đuổi ước mơ của mình, điều mà anh nhớ mình cũng đã từng làm để thoát khỏi cảnh nghèo khó. Tôi rất thích ở bên trẻ con, tôi làm điều này chỉ vì tôi thích thôi, chứ không phải vì tiền bạc gì. Đó có thể là những điều duy nhất khiến tôi tiếp tục sống mỗi ngày, anh Eduardo chia sẻ. Dịch vụ khẩn cấp đã tuần hành ban đêm trên đảo La Palma của Tây Ban Nha từ hôm 1 tháng 10 khi núi lửa phun trào mạnh mẽ hơn. Tàn tro không ngừng phát thải và bao phủ dày đặc hòn đảo khiến chất lượng không khí giảm xuống nhanh chóng. Viện núi lửa học quần đảo Canary cho biết núi lửa xuất hiện dòng chảy dung nham mới vào hôm thứ Sáu và đây cũng là nguồn phun trào mạnh mẽ nhất hiện nay. Dịch vụ khẩn cấp đã ban hành lệnh phong tỏa từ đêm thứ Sáu ở 2 thị trấn bị ảnh hưởng nặng nề nhất do tàn tro của núi lửa. Lệnh phong tỏa ảnh hưởng đến 3.500 nhân khẩu. Họ được khuyến nghị đóng kín cửa ra vào và cửa sổ, ngắt điện hệ thống sưởi và điều hòa để ngăn không khí độc hại từ môi trường bên ngoài xâm nhập. Hơn 800 công trình đã bị phá hủy và hơn 6.000 đã mất trắng tài sản vì di tản khẩn cấp khi núi lửa chuyển mình thức giấc vào hôm 19 tháng 9 sau hơn nửa thế kỷ ngủ yên. Hãng Honda Motor hé lộ đang phát triển xe bay sử dụng công nghệ mới dựa trên công nghệ máy bay thương mại. Cụ thể, Honda cho biết đang phát triển phương tiện chạy bằng điện có thể cất cánh và hạ cánh thẳng đứng, gọi tắt là eVTOL. Loại xe bay này hứa hẹn sẽ là phương tiện di chuyển tiện lợi của tương lai. Công ty Nhật Bản chia sẻ, hiện cũng có nhiều phương tiện tương tự trên toàn thế giới có khả năng di chuyển đến khoảng 100 km. Tuy nhiên, xe bay của Honda dự kiến sẽ chở được hành khách giữa các thành phố trong phạm vi lên tới 400 km. Honda dự kiến sẽ thử nghiệm xe bay ở Mỹ sớm nhất vào năm 2023. Ông Osu Kenji, người đứng đầu bộ phận nghiên cứu và phát triển kiêm giám đốc đại diện của Honda cho biết trong một cuộc họp báo rằng Honda hy vọng có thể mở rộng sản xuất ở hàng loạt lĩnh vực mới, bao gồm vệ tinh và robot, dựa trên những công nghệ nền tảng cốt lõi mà hãng sở hữu. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngày hôm nay để luôn đồng hành cùng chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.